Thời gian cứ thế lặng lẽ trôi. Những nếp nhăn của mẹ thật sự đã có từ lâu, từ rất lâu. Nhưng con ham chơi, vô tâm không nhận ra sớm. Này bầu trời rộng lớn ơi, có nghe chăng tiếng em gọi mẹ giờ này ở chỗ nào? Chỉ khi lớn lên, trưởng thành, con mới thấu hiểu những nếp nhăn nghiệt ngã khắc dấu thời gian đã qua. Mẹ ở phương trời xa xôi. Với con, mẹ là chốn an yên nhất cho con dựa vào. Mẹ đã cho con hơi ấm tình thương đủ đầy và hạnh phúc. Mẹ đã nhận về những nếp nhăn cuộc đời để con có được sắc xuân tràn đầy. Mẹ ơi, con thương mẹ, thương lắm những vết nhăn nhọc nhằn.